Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh mì nè. Bánh mì áp chảo, không có cần dùng lò nướng, không có tốn công nhiều mà mình nhồi giống như cái kiểu bánh mì xưa. Làm đơn giản, nhanh gọn mà ăn ngon. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn ha. Đầu tiên là mình dùng ở đây 2 chén bột mì đa dụng 300g. Còn bên này là 1 muỗng cà phê men khô, 4g men làm bánh mì và 1 cái trứng gà lớn. Thêm chút xíu muối, 2 muỗng canh đường, sữa tươi thì 150ml. Rồi các bạn sẽ đập cái trứng gà mình cho vào trong thau nha. Nếu mà trứng nhỏ quá thì dùng 2 cái cho cái bánh ngon, nó béo quá. Khuấy đều một cái cho trứng này nó tan sơ ra một cái. Có trứng vô bột thì bánh nó béo béo. 1 muỗng cà phê men khô, 2 muỗng canh đường cát, 150ml sữa tươi cho hết vào trong thau luôn. Có sữa tươi vô nó mới thơm ngon, còn các bạn không có sữa tươi thì mình dùng nước lọc bình thường cũng được. Khuấy đều, rồi bây giờ sẽ cho vào 300g bột mì đa dụng nè. Kết hợp chút xíu muối, muỗng canh dầu ăn. Trộn đều tất cả lên, cho cái hỗn hợp bột này nó quyện đều vào trong cái chất lỏng. Có trứng thì nước sẽ là 150ml, còn nếu mà các bạn không dùng trứng thì có thể tăng lên 170ml nước cũng được. Nhồi đều cho hỗn hợp nó quyện lại thành một khối nha. Bột này nó cũng hơi ẩm mềm chứ nó không quá cứng đâu. Bột mềm thì ra bánh nó mới xốp, còn làm bột cứng quá là bánh nó nở không đều, nó chai. Các bạn nhồi sơ qua là mình thấy nó cũng mịn rồi, không cần phải nhồi nhiều. Bây giờ đậy kính, mình chờ 1 cho đến 2 tiếng đồng hồ. Để pha cái hỗn hợp quét thì mình có bột cacao hoặc là bột Milo cũng được. 2 muỗng canh bột mì đa dụng nè. Rồi múc vào trong đây khoảng muỗng cà phê bột cacao để trộn đều lên. Trên bếp thì các bạn bắt lên khoảng 3 muỗng canh dầu ăn. Dầu nó nóng sôi thì cho hết vào trong bột, các bạn khuấy để cho bột nó tan ra. Khuấy cho nó nở vậy nè thì bột cacao nó cũng chín. Rồi hỗn hợp nó sệt sệt, không có quá lỏng nha, lỏng quá một chút nó cũng chảy. Quay trở lại thau bột, mình ủ 2 tiếng đồng hồ. Bây giờ bột nó nở lên gấp đôi lúc ban đầu. Nó sủi ở bên trong nè, ở bên ngoài thì nó láng mịn. Bột vậy là nó mới đạt. Còn các bạn ủ chưa có tới thì nó chưa nở đều, bánh nó cũng không ngon nha. Bột rất là mịn luôn, ẩm mềm. Phủ thêm chút xíu bột khô lên cho nó đừng có bị dính bột nè. Mình sẽ nhồi sơ lại một cái cho cái bong bóng ở bên trong này nó bể đi. Phần bánh làm ra nó mới mịn, nó không có cái bọt khí ở bên trong, những cái bong bóng bự bự Rồi sẽ cán ra, cán mỏng ra luôn, nguyên một cái khối bột để một chút mình dàn cái phần bột dầu lên. Bột dầu giúp cho bánh của mình nó tách lớp ở bên trong nó mềm mịn. Cán càng mỏng là càng ngon ha. Bột mới lấy ra nó sẽ hơi co, các bạn phủ chút xíu bột khô mình cán cho nó dễ. Rồi sẽ cho hết cái hỗn hợp bột dầu cacao này lên, hoặc là các bạn lấy riêng từng cái cục bột rồi cái mình cho vào trong gói lại cũng được. Dàn mỏng ra, còn làm cách này thì nó nhanh, làm hết nguyên một lần luôn rồi cái mình cuộn nó lại thôi à. Cái phần bột dầu kết hợp với bột cacao này nó cũng thơm, chúc các bạn làm ra bánh nó thơm ngon. Cuộn nó lại. Cái bột dầu này mình làm hơi nhiều nè. Cái khối bột này là các bạn làm ít lại một chút cũng được, bột cacao nó phủ đều là được rồi, nhiều quá nó cũng hơi dư. Rồi túm đều lại. Vậy là xong rồi nè, một cái khối bột dài. Túm 2 cái đầu bột. Rồi bây giờ sẽ cắt nó ha. Cắt ra những cái cục bột nhỏ nhỏ, mỗi một cái viên bột là mình sẽ làm một cái bánh. Chút nữa mình túm nó lại. Không có sợ là nó ló ra bên ngoài đâu, cái phần bột này nó không có khét, nên là các bạn cứ túm đại rồi chút mình cán ra nữa cho nó hơi sát sát cái mép lại vậy nè, nó đừng có bị bung cái mép thì chút mình chiên nó không có hình tròn thôi à, chứ còn làm vậy thì nó cũng dễ. Phủ thêm chút xíu bột khô,
Rồi bây giờ các bạn sẽ cán bột ha. Tại vì nó hơi dính quá, mình làm bột dầu hơi nhiều nè nên là nó hơi dính. Còn làm bột dầu ít lại thì không có cần phủ thêm bột khô cũng được luôn. Phủ chút xíu bột khô là để cho cái phần bột này nó bớt dính lại nè. Một ít mè trắng. Tại vì nó hơi ướt nên là các bạn thấm luôn, chứ không thôi là mình phải quét chút xíu nước cho mè nó dễ bám. Thấy cái bột nó hơi ướt, làm vậy thì chút xíu nữa khi mà mình chiên nó sẽ bị bung cái lớp mè ra bớt. Rồi cán ra cho nó hơi mỏng mỏng ra chút xíu ha, để các bạn làm bánh nó dễ chín. Chút mình chiên áp chảo chứ không có chiên dầu nhiều nên là cán hơi mỏng chút xíu, hoặc là các bạn muốn cho nó hình tròn cũng được. Rồi vậy là xong rồi nè. Cái bánh ẩm mềm, có thêm một lớp mè ở bên ngoài nữa. Chuẩn bị dầu để chiên bánh. Khi mà dầu nó nóng sôi lên thì các bạn hãy thả bột vô. Rồi mình để ở mức lửa thấp thôi, chiên cho nó nở từ từ, bánh nó chín vàng đều chứ không thôi nó dễ bị khét ở bên dưới. Chút xíu thì các bạn sẽ trở cái mặt nó lại nha. Cái bánh mỏng nên cũng nhanh chín lắm, chiên sơ qua một chút là nó chín nè, cho nó vàng đều hai mặt luôn. Lúc này là nó thơm lắm nè, nó thơm cái mùi bột giống như là bánh mì vậy đó, mùi men bánh mì kết hợp với sữa tươi nữa. Vàng đều hai mặt là mình lấy nó ra. Bánh mà có cuộn lớp vậy chút các bạn ăn nó thơm mà nó mềm. Cho nó ráo dầu thì hãy để qua bên đây ha. Các bạn cho vô miếng giấy thấm dầu cho nó thấm bớt cái dầu thừa thì mình ăn nó không có ngán, và để cả ngày nó cũng không có bị mềm bánh nữa. Bánh vẫn giữ nguyên vậy nè, nó không có bị xẹp xuống. Bánh mì mè với bột cacao thơm phức mà lại lạ miệng, dễ làm. Chỉ cần mình trộn bột chút xíu là đã có bánh ngon rồi, không có cần phải nhồi rồi cái ủ cho nó lâu. Một bước duy nhất thôi. Bánh mềm mại, ở bên trong thì xốp xốp nè. Có trứng thì bánh nó mới thơm. Kết hợp với sữa tươi nữa nên bột nó cũng mềm. Còn các bạn làm bằng nước lọc thì bột nó sẽ không có được mềm bằng. Thơm mùi giống như bánh tiêu mè vậy đó, mà bột mềm ngon hơn, và nó có thêm cái mùi cacao ngọt đậm. Nó có vị ngọt ngọt nhẹ nhẹ thôi, không có quá ngọt gắt đâu. Ăn cũng ngon lắm, có thể kết hợp với các món mặn cũng ngon luôn. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Nếu chưa đăng ký kênh thì vui lòng đăng ký ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2. Và mời các bạn bấm vào góc trái video lựa chọn sản phẩm mua ủng hộ kênh mình ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.